Con lợn này mình vừa mua ở chợ đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ xem mọi người sẽ nấu nướng như thế nào. Đây là bộ lạc Dani. Đến năm 1938 người ta mới phát hiện ra cái bộ lạc này. Di chuyển đến đây vẫn rất khó khăn. Cách duy nhất đến được đây là phải đi bằng máy bay. Họ sống tại thung lũng Baliem, một trong những nơi cô lập hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Hôm nay mình sẽ trải nghiệm cái cuộc sống hoang dã của họ. Ăn những gì họ ăn, làm những gì họ làm. Trước khi đến đây mình không thể nào mình nghĩ được Indonesia, đất nước mà Đông Nam Á lại có những cái bộ lạc người ta sống kiểu này các bạn ạ. Thật hoàn thiện đây các bạn ơi. Bây giờ mình xin mời tất cả các bạn quay trở lại và chúng ta tiếp tục câu chuyện ngày hôm nay. Các bạn thân mến, tiếp tục cái tập hôm nay về cái bộ lạc Dani thì mình đang đứng chỗ này. Đây là cái chỗ mà người ta là bán lợn ở Wamena này các bạn. Thì nhập ra thì tục bây giờ là mình sẽ đi vào trong nhà, tiếp vào trong nhà người bộ lạc Dani ấy. Thì vào mỗi cái bữa tiệc ấy thì người thường ví dụ ở mình thì mang những cái phần quà hay phong bì hay các thứ đúng không? Nhưng mà khi mà đến đây thì theo cái phong tục người ta thì mình sẽ đến đây, mình sẽ tìm một con lợn, mình sẽ mang vào trong đấy để có thể là cùng tất cả gia đình và bộ lạc trong đấy để chế biến những cái món ăn từ những cái con lợn nhé các bạn nhé. Thì theo thông tin mình biết được là con lợn là một con động vật là rất là quan trọng trong cái đời sống của người bộ lạc Dani đây. Thì đó, thì mình sẽ vào đây để hỏi giá xem là các thứ ra làm sao. Thì chỗ này người ta bán rất nhiều lợn ở đây các bạn nhìn từ bên này đây. Nhưng mà ở đây thì lợn người ta thường bán những cái cỡ kiểu như là không quá là to. The pig is how is it important for the Dani people? Also the important because everything. Yeah. For the ceremony, for the funeral, and for the wedding. Wedding. They pay with a pig. Pay with the pig. Yeah. How many pigs people in Dani can marry? 10 till 20 pigs. Thì chú bảo là từ 10 cho đến 20 con lợn là người ta có thể là đưa cho nhà gái, là có thể là làm của hồi môn là có thể lấy được vợ. So how much, you know, about how much for this one? One pig. Nói con lợn này là 2,5 triệu các bạn ạ. Nhưng mà chú bảo là mà cả xuống còn 2 triệu là tầm 3 triệu, gần 4 triệu tiền Việt mình ấy. Một con lợn bé tí này rất đắt đúng không các bạn? I bargain the price at 2 million. 2 million. Ta lấy vợ người ta trả bằng 10 đến 20 con lợn là người ta có thể là lấy được vợ. Brother, how much? Yeah. 5 triệu. Wow. Con lợn này là 5 triệu các bạn ơi. Là 9 triệu tiền Việt mình con này. Rất đắt. Con lợn này mình vừa mua ở chợ đây. Giá là 3,7 triệu tiền Việt mình nha các bạn nhá. Thì bây giờ chúng ta sẽ xem mọi người sẽ nấu nướng như thế nào. Ok. Đây, anh này anh đang cầm cung ra các bạn. Thì ở đây chắc là cái cách mà mọi người thịt lợn đây mọi người sẽ mọi người sẽ bắn tên vào con lợn luôn các bạn. Đấy, hai anh kia đang giữ chặt con lợn này. Ô. Đang chuẩn bị cho hết củ vào cái chỗ giữa này để có thể là thịt con lợn đây các bạn. Đá chắc là để lót xuống dưới này các bạn. Hãy cùng xem là phong cách mà nấu nướng của người bộ lạc Dani ở đây thì người ta sẽ nấu như thế nào nhé các bạn nhé. Những ngôi nhà bên trái cho người ở này, còn đâu bên này đây là những cái chỗ mà nhà cho động vật ở đây các bạn này. Sau khi chất một lớp đá và lớp củi này và lại thêm một lớp đá nữa thì giờ mọi người đang đun lên này các bạn này. Nhưng mà mình vẫn chưa thấy là mọi người cho những cái kiểu như là đồ ăn vào trong này. Thì không biết là mọi người lại sẽ nấu theo kiểu gì đây. Những cái người đàn ông trong bộ lạc này thì đây thì mọi người là không đi học các bạn nhé. Trẻ con ở đây thì cũng chỉ có một vài người được đi học thôi các bạn. Nhưng mà mình nghĩ là sẽ rất ít đấy. The woman here can marry with another tribe. Yeah, they can marry another tribe from this tribe. Yes. For example, from the Dani tribe can marry to the Yale tribe. Okay. Or from the Lani tribe. No problem, right? No problem. Yeah.
những cái người mà phụ nữ trong bộ lạc Dani này có thể là thoải mái được lấy những cái người bộ đàn ông trong bộ tộc khác các bạn ạ. Thì những cái bộ tộc như ví dụ như ở mình ở châu Phi, ví dụ như mình ở bộ lạc Hama hay là ở Musi ở Ethiopia thì ở đấy là mọi người là cấm tuyệt đối là người trong bộ lạc lấy người ngoài bộ lạc khác các bạn ạ. Nhưng về đây thì mọi người thoải mái hơn. Chú ấy nói là trong cái bộ tộc này ấy, thì là có trong cái ở Wamena này là cái thung lũng Wamena Balimay Valley này thì có 3 cái bộ lạc người ta đang sống ở đây. Bữa mà mình kiểu mình đi ra chợ là kiểu như là cái chỗ mà người ta tụ họp vào là tất cả những cái bộ lạc như Dani, Lani và Yalechai ở đây. Thì mọi người là có tụ họp ở đấy để cùng bán những đồ hàng hóa đấy các bạn. Thì ở Wamena đấy, 3 cái bộ lạc chính là người ta đang sống ở đây. So what different from like to Dani and Lani and Yalechai? What different also? So the difference are about the body. Body. Người Dani, người Lani, người gì? Dani, Lani and Jani. Nói chung là cũng na ná giống nhau các bạn. Ta đều có cái gọi là để che cái dương vật đấy các bạn. Nhưng mà người Dani thì người ta sẽ treo dựng đứng lên. Người Lani thì người ta sẽ treo đứng thế này. Và người Yale là người ta sẽ có cái che dương vật là to hơn. Người ta thay luôn cả ví các bạn. Và bên trong cái dương vật kiểu cái che to là người ta có một cái nhỏ nữa người ta che vào. Xong người ta sẽ nhét tiền ví, tiền rồi các thứ. Người ta coi như là thay cái ví các bạn. Và có một điều nữa là người Dani để phân biệt thì nhìn vào bên ngoài thì người ta sẽ cao hơn một chút là những cái người khác. Đấy, rất thú vị. Ở đây anh ấy dùng cái con kiểu như là cái dao, không phải dao các bạn, anh dùng bằng cái tre để anh ấy cắt. Ôi, sắc đấy nhở. Cái tai và cái đuôi này là người ta sẽ để ở trong nhà các bạn, mọi người sẽ để vào trong đấy để xem là một cái lễ là người ta làm bao nhiêu con lợn. Kiểu như là một cái gì đó nó rất quan trọng và nên là người ta sẽ giữ lại, người ta để trong nhà. Yeah, main house hả? Ở trong nhà mấy người đàn ông ngồi rất tối các bạn, thì mọi người sẽ để ở trong này, cất ở trong này. Theo mình thấy là ở đây là mọi người là chỉ hơ lửa đá cho nó nóng lên thôi các bạn. Chắc là mọi người sẽ nấu bằng đá quá. Bây giờ là đá xong rồi thì chỗ này mọi người đang chuẩn bị chỗ này này. Đấy, một người thì ấy đá thì một người đang chuẩn bị cái chỗ để làm đồ ăn ở đây. Đây bác ở đây bác có cái kiểu bôi than hòa và cùng với cả dầu để bôi lên đầu này các bạn, để có thể là tránh nắng và đầu bác không biết vì sao mà bị là lõm một lỗ luôn này các bạn. He have how many wives? Satu. Satu. One wife. One wife. And you? You have? Dua. Dua wife. Những người đàn ông trong này được lấy, nói chung là bao nhiêu vợ cũng được các bạn ạ. Như anh bên phải này là lấy được 2 vợ, anh bên trái thì là lấy 1 vợ thôi. Nếu mà không may là một người vợ chẳng hạn mà cái người chồng muốn lấy vợ thứ hai đúng không? Thì cái người vợ đầu tiên người ta bảo không, anh không được lấy 2 vợ, nhưng mà thì anh này anh có trả lời là thường là đa số ở đây là mọi người là sẽ đồng ý cho người chồng là lấy người vợ thứ hai. Cây dại bên dưới giờ người ta sẽ để đá nóng vừa hun lên trên này. Chắc cái này người ta sẽ nấu bằng cái này đây các bạn. Đây, chị này chị chuẩn bị khoai sẵn ở đây, chị cho vào một cái lớp bên dưới đấy các bạn này. Đấy, khoai lang các bạn nhé. Đấy. Lại phủ một cái lớp cỏ lên trên nữa các bạn ạ. Xong là lấy cái hơi nóng của đá rồi cộng với cả cỏ này để hấp cái khoai này này. Cái kiểu nấu ăn này đây là lần đầu tiên mình thấy luôn đấy các bạn. Phong cách rất là hoang dã đúng không các bạn? Cái công việc bây giờ mà chuẩn bị kiểu như là những cái đồ ăn như thế này lên thì bây giờ là dành cho những cái chị phụ nữ trong này đây. Lại phủ thêm một lớp chuối để cho cái khói bên dưới nó hấp lên này các bạn. Rau này ở Việt Nam cũng có, nên rau này mình thích ăn này các bạn. Rau này ăn giòn ngon lắm. Đấy, cái cảnh như thế này đúng các bạn không nghĩ là ở Indonesia là có những cái cách sống như thế này đúng không? Nhưng mà trước khi đến đây mình không thể nào mình nghĩ được ở Indonesia, đất nước mà Đông Nam Á lại có những cái bộ lạc người ta sống kiểu này các bạn ạ. Thật là thú vị.
Này là lớp trên cùng nữa là những cái rau để mọi người ăn này các bạn ơi. Cái này thì dễ chín hơn thì mọi người sẽ cho lên trên đầu. Anh trai bắt đầu giờ là mang con lợn này ra để có thể là cho vào trong này nướng đây các bạn. Vừa tưởng con lợn là phải cho xuống là cái gì nhỉ, là dưới cùng cơ, anh ở đâu là cho lên cùng các bạn ạ. Trên cùng. Đấy, sau khi mà cho cái lớp đá cuối cùng lên trên để mà ủ lại để cho nó cố định lại các bạn, thì mọi người dùng cả một cái thanh mây, là cái que mây người ta buộc xung quanh này các bạn. Đấy, buộc rất là gọn gàng để cho nó không bị bung ra các bạn, cho cái hơi nó làm sao nó được ủ được lâu nhất và nó không bị tỏa ra bên ngoài. Soda rồi hoàn thiện đây các bạn ơi. Đấy thì mình không biết là để bao lâu đây. Thì vừa nãy hỏi cái anh chú mà dẫn mình đi vào đây thì chú bảo là sẽ để trong này tầm khoảng 30 cho đến 1 tiếng các bạn ạ. Thì 30 phút mà không biết mình không biết là liệu có chín được cái con lợn hay không. Nhưng mà chờ một lát xem sao. Cách nấu ăn là các bạn đã thấy bây giờ chưa? Ở trong cái nhà mà của người Dani ở đây ấy, thì người ta cũng có những cái cây này là cây thuốc lá các bạn ạ. Tại vì người ở đây người ta cả phụ nữ và đàn ông trong bộ lạc người ta hút thuốc lá rất nhiều, nên người ta có trồng đây và có thể là vừa trồng vừa hút thuốc lá được luôn. Và cũng có thể là cái cây thuốc lá này người ta phơi, người ta ra chợ người ta bán ấy. Thì như các bạn xem cái tập mà mình ở chợ ở trong trung tâm, cái chỗ mà đoạn ở trung tâm Wamena, người ta cũng bán cái cây thuốc lá kiểu này các bạn. Một cái cây mà không thể nào thiếu được đối với người Dani. Khi mà đến đây các bạn, mình vẫn cũng muốn là cho các bạn xem những cái cảnh mà thực tế nhất, mà trần trụi nhất của mọi người, mà ví dụ cách ăn mặc của mọi người ấy. Nhưng mà anh em thông cảm nhé, tại vì những cái trải nghiệm như thế này nếu mà đăng trần trụi như thế lên thì trên YouTube thì mọi người kiểu như nó sẽ bị YouTube cảnh cáo các bạn, là có thể là bay kênh luôn ấy. Nên là những cái clip mà vào những bộ lạc này mình phải che đi các bạn. Chứ thực ra mình muốn cho các bạn xem những cái cảnh như này lắm. Nhưng mà trên mạng xã hội mà có người lớn, có người nhỏ người ta xem, nhiều khi cũng phải tránh cho trẻ con xem những cái cảnh như thế này, nên mình hạn chế. Ở đây là phụ nữ và đàn ông là không ở cùng với nhau các bạn ạ. Người đàn ông là sẽ sống ở cái chính ở giữa cái căn nhà chính cùng với nhau ấy. Còn đâu phụ nữ là sẽ sống ở hai bên cái nhà, hai bên cạnh ấy các bạn. Còn đâu khi mà ví dụ là cặp đôi nào, vợ chồng nào mà kiểu như vợ chồng ấy, thì tối người ta mới bắt đầu là người ta kiểu như gặp gỡ nhau, người ta làm những cái việc mà để tạo ra em bé đấy các bạn. Được con đĩa, con What is this? con gì ta? Bắc. Năm tiền. Bắc. Maria. Đây, Linta. Linta bu. Ở đây con vắt luôn này. Cẩn thận nhá. Đây, phụ nữ thì sẽ sống vào những cái nhà bên này này. Đàn ông thì sẽ sống với nhau ở trong cái nhà này. Ở Papua này các bạn thì cũng có nhiều cái bộ lạc khác nhau ấy. Thì vừa nãy là cũng nói về chuyện về cái bộ lạc Korowai, nhưng mà người ta không sống ở đây. Đấy là những cái người mà bộ lạc mà ăn thịt người các bạn nhé. Thì trong tập sau thì mình sẽ dẫn các bạn đi tới hành trình tới đó. Đây là bò khô nhà mình làm, đảm bảo về chất lượng, an toàn và giá cả phải chăng. Nếu ai có nhu cầu thì có thể là đặt hàng của mình qua số Zalo mình ghi bên dưới đây. Mình có thể giao hàng trên toàn quốc. Anh em đặt hàng ủng hộ mình nhé. Sau tầm khoảng 1 tiếng thì bây giờ là mọi người bắt đầu là bỏ những cái đồ này ra này các bạn này. Rau này, đấy, hấp này, rất dân dã đúng không các bạn? Đá đây thì vẫn nóng các bạn nhé, thì mọi người cũng phải cầm cẩn thận ra này. Và bây giờ là mình ngửi thấy mùi là mùi của lá chuối này, mùi của những cái loại rau dớn, rau các thứ này các bạn. Đấy thì ở đây thì không biết là mọi người có ăn cùng, chấm cùng những cái gia vị gì như là samba hay là cái gì không, nhưng mà hiện tại là mình chưa thấy này. Đấy, cả con lợn kia là bỏ ra luôn này. Ốc heo này.
Những cái rau này thì mềm, nhưng mà cái rau kiểu rau này thì có cái sợi là nó rất cứng các bạn ạ. Thì không biết là mọi người là cho cái này tác dụng là để cho thơm hay là cũng là ăn luôn, nhưng mà chắc là mình nghĩ là ăn luôn đấy các bạn. Lá đây, cô bên cạnh là cô đang tìm những cái lá này, cô chắc cũng đói đấy các bạn. Bây giờ là cũng tầm quá giờ trưa rồi, giờ chắc là ai cũng đói, mình cũng đói các bạn ạ. Đấy, các bạn nhìn những cái quần áo, quần của những người phụ nữ trong này, người ta làm bằng cái sợi kiểu sợi cây, người ta đập nhỏ ra, người ta tước ra này các bạn. Mình đang cố gắng để lưu giữ lại những cái mùi của để mọi người nấu ăn này. Cái mùi mà nó rất là hoang dã, để khi nào mà ở cái chỗ nào mà thành phố nào mà chật chội xa xôi mà đông xe cộ thì mình tự nhiên là mình ngửi thấy cái mùi kiểu này thì mình lại nhớ về đến những cái nơi mà nó hoang dã như thế này, là mình đã từng tới và từng trải nghiệm, từng ngồi ăn cùng mọi người ở đây, cùng cùng nấu nướng cùng mọi người ở đây các bạn. Khoai đây chắc là ăn phải ngon lắm các bạn ạ. Khoai ở đất đây màu mỡ, khoai to này. Ngửi thôi là thấy đói các bạn ạ. Mình đang rất háo hức để có thể là chờ đợi những cái món ăn đang chuẩn bị mình sắp được thưởng thức đây các bạn. Cái áo truyền thống thì mọi người là đây vừa vắt lên đầu các bạn ạ. Khi mà bữa trước mà mình ra chợ ấy thì mình thấy là mọi người là cầm cả những cái này này, người ta vừa cho những cái đồ hàng ví dụ như rau củ quả người ta mang ra chợ, người ta nhét vào đằng đây đấy các bạn. Nhét vào trong này này. Đây, cái này như là vừa làm cái túi để cho người phụ nữ đi chợ, và thứ hai là cũng vừa là cái áo các bạn ạ. Đấy, một công đôi việc các bạn này. Thịt lợn thì những người đàn ông là bỏ ra đây một cái chỗ riêng. Đấy, thì đàn ông và phụ nữ là cái phong cách ở đây là người ta ăn kiểu ăn riêng ấy các bạn. Phụ nữ thì ăn ở góc kia, đàn ông ở ăn góc này, và kiểu như là ngủ thì người ta cũng ngủ riêng vậy các bạn. Anh này anh đang bóc tay bóc hết những cái xương người ta. Hay là tí nữa lọc ra chỉ còn thịt ở đây thôi các bạn. Phụ nữ thì sẽ ăn rau ăn cỏ trước các bạn ạ. Còn đâu là thịt là ưu tiên cho những người đàn ông trong gia đình các bạn này. Ở đây mọi người cũng ăn theo kiểu như những cái giai cấp trong làng, trong bộ lạc các bạn. Thì trong cái nhà chính ở giữa này thì có những cái người lớn tuổi và những cái vị mà kiểu như gọi là trưởng bộ lạc các bạn. Thì mọi người sẽ vào trong này, mọi người ăn trong này. Thì những người phụ nữ là sẽ ăn cuối cùng. Xong đến là những người mà thanh niên trong làng không có chức vụ gì cả, và sau đó là đến những vị trưởng làng và những người lớn tuổi, người ta sẽ ăn trong này. Đây thì bây giờ là các chú ở trong này đang ăn trong này các bạn, mà đèn trong này hơi tối. Bây giờ mình đang tìm cái flash để mình bật đây. Hay. Ok. Ở trong này có 4 người đang ăn các bạn. Đây, mang cái thịt này vào cho mọi người lớn tuổi đấy các bạn. Phân chia tầng lớp, từng giai cấp, ai mà lớn tuổi, ai vế trên vế dưới là ở đây cũng đều có cả các bạn. Nhập ra tùy tục nha các bạn nhá. Bây giờ là mình sẽ thử những cái đồ ăn ở đây các bạn này. Giờ mình sẽ thử makan á. Giờ mình sẽ thử xem nào, ăn món gì là ăn thịt trước nhé. Đây thì chỗ này thì mình là khách đến đây thì mọi người sẽ để riêng cho cũng kiểu như là ăn như là không có gì là các bô lão trong làng các bạn. Ở đây các bô lão trong kia là cũng ăn trong nhà chính à? Ở đây khoai ngon không? Ngon lắm luôn á. Ngọt đúng không? Thảo ăn chay. Thảo ăn chay, Thảo không ăn thịt các bạn ạ. Thì Bumbo knife. Yeah, Cutting with a bumbo knife. yes.
khá là thơm các bạn. Chín rồi các bạn, mình tưởng không chín mà cũng chín, it's good. Đấy, vào trong này là ăn thịt ok, thank you. Và chú ấy cho cả một cái chân con lợn này các bạn ạ. Đấy, vào trong này là vào trong bộ lạc này ăn được thịt lợn là một cái gì đó là rất xa xỉ đấy các bạn. Người dân ở đây bình thường là người ta là làm ít việc làm, người ta chỉ làm những cái việc làm nông thôi mà bán được rất ít tiền đấy. Mà mua con lợn thì các bạn thấy là đấy, vào toàn tiền triệu một miếng kiểu này đấy. Bây giờ sẽ thử miếng ăn cùng miếng rau này. Rau này. Many vegetable hả? Trong này có cái rau mà nó kiểu như nó vị nó đắng các bạn. Hình như là rau này là rau, cái rau này ở Tây Bắc, đặc biệt là bữa trước là mình đi, mình hay cùng mọi người trên anh em đồng bào người Thái trên đấy hay đi hái cái cọng này ở gần suối này. Nhưng mà cái cọng tươi thôi, về xào với cả tỏi với cả các thứ là ăn giòn sần sật, ba cháy luôn. Nhưng ở đây người ta lại làm theo kiểu khác, ngon. Ăn gia vị răng nhọn nhọn các bạn. Nhưng mà người ta không có nêm cái gì nhỉ? Mình sẽ thử miếng khoai xem nào. Ngọt nhỉ, ngọt lịm luôn các bạn ạ, khoai rất ngon luôn. Đây, một cái cách mà nét văn hóa là rất là truyền thống và đặc sắc mà người ta vẫn còn giữ nguyên như vậy đấy các bạn. Một cái bộ lạc mà vẫn rất là sống, vẫn còn là nguyên hoang sơ và nguyên thủy đấy các bạn. Đấy, thì tập hôm nay thì mình cũng xin phép kết thúc ở đây. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi đến những giây phút cuối cùng này nhá. Hẹn các bạn là tập sau cùng đón chờ một cái nơi khác mà còn khó khăn hơn nữa và thú vị hơn nữa. Ok, bye bye. Vào đây chào các chú trưởng lão trong làng trước rồi sau đó mình sẽ về này các bạn. Thank you. Uncle, thank you so much. Thank you. Makasih. Ok, hẹn các bạn tập sau. Makasih.